มีแฟนแล้วนิวแฟน ไอ้เนี่ยเนี่ยเอ้ยชอบแอนเลยนะ bắt được cái sống nữa cần bỏ xuống đi gần thân cơ hai chân mắt phải bỏ ra cân lại cái này sau trừ đi chứ 19 cân nào một thịt đi nào. bắt kiểu gì Bây giờ bảo hỏi ông nào có cái cân nào không nhỉ? có mà Nó mang lên mang lên được mấy cân 10 con này chắc cái này đúng không? Ông chủ nhà ông nào? Ông chủ nhà ông nào? Ông này à? nhà đây ông này phó chủ nhà kia anh ra đây mượn xe mua thuốc đi Đây, xe chiều đấy. anh sơn sơn giữ này cho anh ấy giữ này nhá giữ chắc nhá để cho nó phi ra nhá nó phi không phi chứ còn sao nữa phi trong lít là bung đấy đây này bác để cầm nhá cầm mạnh nhá mày cầm kiểu đấy đi à cầm vào đấy vậy không có cái gì nó chọc đấy rồi cứ cầm đấy Đấy, đập cái đầu mà cũng được nè. cầm như kiểu lần đấy Đây. nhưng mà cũng nguy hiểm nhé thế nào Đâu đâu. đây này cái lồng ra kia cái sữa đấy cái ơi vui chơi mẹ ra đây anh đập chắc chắn là xuống luôn đây chỗ này không Mình cứ làm đông. trai có bọn long nghĩa à Tên là gì? Chủ tịch bí thư. kết thúc chưa Chủ tịch nghĩa. biết đấy mà ra được là mình cứ nhổ cho nó kỹ cái này nó đau mới thay lông đấy nó mới đặc cái gì xuyên được thế thôi vâng là để căng quá gà quá nó nổ ra cháu còn ngày xưa chú rừng san được không cái gì lạ quá vậy chị hả ai đặt với lúc mình kiểu người trong làng không biết sao đây dân trong làng này chứ sao mày cái về là nhím xuất xứ đang ở bên Phú Ninh lợn nó nhiều lắm tranh thủ tí đâu cái đấy em ấy đấy em này đấy Một miếng đấy gì? hết nhỉ Đây một thứ cái này chỗ này rồi tách. không mày quả nốt cái con ngót ở đây kéo vào đi không biết thì hỏi chị ngon nhất đây đấy đó ngon đây cất hai vùng ngon nhất là mi hóp đấy em ơi đó mấy tô nó chói tụ gói cho mi phải đấy ơi người tô nó phải nghiến lại tục sắc ám bên vừa đấy đấy cái này blue cái này nó mua về không cái này đây rồi hút cả chục tắc cả chục đấy chỉ có nâng một tí nhá cáp vào đây xem nào anh này có cái này phần kim quay phần sắc nữa cái này kỳ nào á hấp đấy nhỉ mình hấp nhiều rồi bây giờ mình phải đây là hơn chị ôi la nhưng mạnh hơn mà quay lại nó lông này thua lắm mà cả kéo nói 7:30 nhá Mâm đây rồi. Kiển mới cho ăn để yêu để siêu hơn mình ăn mấy
thảo nào nó giàu ấy. Giờ cái đứa bắt tỉnh hết giờ rồi giàu cái có gì nữa. Cái đứa bảo là chịu được khói thì mới giàu. Mình không chịu được khói là giàu. Gửi cái báo cáo kiểm điểm cho bí thư chi bộ. Cái con này nó không có mỡ. Than hơi nổi không? cái thịt kiểu thịt chân dương đi cho gia vị nhiều quá nó lại không có cái mùi vị gì. Anh ở dưới em trên là Tuấn. Nó đâu kia. Thảo Lan cái xả cái Đó, bí thư huyện ủy tên là gì? Ông thì hỏi ông Sơn thì nó mới biết. Hôm nay mình về nhà ông Sơn mà. Tuấn đây không biết. Này nhiều thịt nạc nhỉ. Hôm nay nhiều thịt nạc. Rồi đi tắm gái cả đêm, ngày về cứ mệt. Cứ bảo bố mẹ con ốm không đi làm nữa. Xin là tốt. Thế thì Mà lại hỏi đúng cái đứa có mấy đứa ta. Hôm qua làm yến vào cưới. Hai mẹ con bảo nhưng mà con em về rồi mới bảo phải không? Con mua hết đấy. Vào ngồi uống rượu lắm. Cô bảo uống rượu bác con bảo say rượu rồi. Đấy mà. Người yêu cũ cơ mà. Bảo là làm viên với bà chủ nhà mấy ly cơ mà. Áo mắt ăn mắc đi đỡ thôi. Thành là anh Khánh phải gọi là bố. Đúng rồi. Bố Khánh còn gì nữa anh. Khánh Lộc kia phải gọi em bằng bố mà. Anh chủ nhà đâu rồi? Thao với Việt Dung ấy. Sợ. Sợ. Chả gọi mình là bác hả? Sợ. Sợ. Thì có quan tâm đến anh em không? Cháu ở các bên. Cháu ở các bên. Gần lắm một tí giá nó mới chịu cái xích kia á, nó ăn lâu được. Mình cho thức ăn nóng là nó không lấy hết. Rồi nó ngon không? Bật bạn Bật lên mùi khói đấy anh ạ. Không chịu được. Nước cho vào giữa. nước cho vào giữa. Cái đồ cho nhỏ đi xung quanh thì sao? Cho chút chút. Anh không phải chị. Phải không? Em còn chẳng biết anh Hồng là ai. Anh là chị, Hồng là em phải không? Anh bác Khánh là bác ấy thần tượng anh Hồng lắm. Rồi. Anh Hồng ở chỗ đấy không? Không, anh Hồng này khác mà. Khác nào luôn. Cho vào cái Âu trong là cái bác này sang cái kia bác này đồ sang. Bạn cứ chia vào ba đĩa thôi. Con luôn ra đây. Hai có phần. Nó bắt cái vườn các ô rồi. Nó có luôn vườn ô về. Nó có vườn ô về thứ cái về ô. Không được rồi. Nước đâu mà, không có nước đâu. Đóng tí lên sau. Còn để cái hoa đủ mà. À hoa hoa. Bắt luôn đẹp. Quả bắp đi thả được đấy. Dần dần. Vắt nước đi nha Trang ơi. Cô một đá đều lên. Một tí nữa nhá. Ôi em rồi. Dần mang rượu lên trong tiền ly đi. Ôi lắm. Ba tít. Chú Tạ Tuấn. Còn tưởng xương khớp kìa. Không, chú bây giờ thì Trời ơi, đây đi kìa. Tuấn vào cái giấy Chầm nó có ống dao này. Để tự nhiên tự nhiên. mày gốc cướp cái gì nữa? Nói không? Nói được không? Nói được không? Em người qua nhưng có biết nói đâu. Em cũng biết nói không? Một lần. Nhiều kiểu chụp ảnh chụp nó đẹp lắm nhưng mà không dám bảo các bác. Bà nha, mời các bác nha. Cái đầu tiên rồi vậy. Cái sau là không bắt tay nữa nha. Dạ. Vâng vâng. Thế còn một chị nữa rồi. Tí nữa bác cô thôi. Chầm nó có ống dao đi.
Giang này khai lẩu. Giang mang này cái gì? Thôi mọi người cứ uống nhé cho các bạn quay. Thôi, uống để cho cô ấy chụp ảnh nào. Nâng này. Rồi mời bên kia nhá. Đây à. Đây. Đó, bà đà nha. Cô chú nhà hỏi anh chị nha. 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 Chú mời bà nhá, hay mời các anh chị nhá. Đủ chưa? Rồi mời các bác bên đấy nha. Cô lên ngồi vào trong không? Anh là anh trai của anh Giang à? Vâng. Anh này xong là đến vợ anh Huyên à? Không còn đứa nữa. Đứa nữa. Xong mới đến thằng này.